em đến với tôi, đời hồng tươi thắm trên bờ môi. Từ khi em đến bên tôi, dày vào khúc hát yêu đời. Từ nay thôi hết câu là lời. Trái tim đồng đầy bao nỗi khát khao, bước chân em về quyền theo nỗi nhớ. Ngàn mây lung linh nhẹ đưa lối, mối duyên tình ơi xin dừng lại để nghe chim hót tiếng tơ dừng tôi. Từ khi em đến bên tôi, một ngày bỗng qua sao là vội. Từ khi em đến với tôi, một ngày có biết bao buồn vui. Từ khi em đến bên tôi, là bao rắc rối trong đời mà sao vẫn cứ yêu người ơi. Từ khi em đến bên tôi, cuộc đời bỗng vui như ngày hồi. Từ khi em đến với tôi, đời hồng tươi thắm trên bờ môi. Từ khi em đến bên tôi, dày bao khúc hát yêu đời. Từ nay thôi hết câu là lời. Trái tim đồng đầy bao nỗi khát khao, bước chân em về quyền theo nỗi nhớ. Ngàn mây lung linh nhẹ đưa lối, mối duyên tình ơi xin dừng lại để nghe chim hót tiếng tơ dừng tôi. Từ khi em đến bên tôi, một ngày bỗng qua xa là vội. Từ khi em đến với tôi, một ngày có biết bao buồn vui. Từ khi em đến bên tôi, là bao rắc rối trong đời mà sao vẫn cứ yêu người ơi. Em đến với tôi, đời hồng tươi thắm trên bờ môi. Từ khi em đến bên tôi, dày bao khúc hát yêu đời. Từ nay thôi hết câu là lời. Trái tim đồng đầy bao nỗi khát khao, bước chân em về quyền theo nỗi nhớ. Ngàn mây lung linh nhẹ đưa lối, mối duyên tình ơi xin dừng lại để nghe chim hót tiếng tơ dừng tôi. Em đến bên tôi, một ngày bỗng qua xa là vội. Từ khi em đến với tôi, một ngày có biết bao buồn vui. Từ khi em đến bên tôi, là bao rắc rối trong đời mà sao vẫn cứ yêu người
trăm đường, ý ý trăm đường. Biết nhau cũng bởi tâm đầu, mến nhau cũng bởi mà đôi câu đã vàng. Ơ, đôi ta cùng xây đắp tình thương chứ lâu dài. Bên đường mến nhau ngay thật mà yêu thương ở sớm chiều. Ơ, thương nhau thì ta biết để đâu chứ cho vừa. Sau chẳng tham mà phân em hồng tươi ấy cũng không ngoài nết na em trăm đường, trăm đường ý trăm đường. Biết nhau cũng bởi tâm đầu, mến nhau cũng bởi mà đôi câu hoa cau cứ rung trắng đêm trắng.
đậu xanh thắm tình em chẳng phai màu. Hoa cau rung trong sân nhà em mà hương cau cứ ngát ngàn quanh vườn nó trầu. Sao anh chẳng nói để hoa cau rung trắng đêm trắng buồn. Hoa cau rung trắng sân nhà em mà hương cau ngát ngát quanh vườn trầu. Là vẫn cho các cháu. Trước tiên là chúng tôi có nghi lễ. Chúng tôi có nghi lễ ăn hỏi, trước là xin trình lễ gia tiên, sau là biến báo tới toàn thể các cô, các công, các bà, cô dì, chú bác biết được ngày trọng đại hạnh phúc trăm năm của hai cháu. Trước chứng kiến này, tôi đề nghị hai họ chúng ta nhiệt liệt chúc mừng cho các cháu. Chân thành cảm ơn và xin nhận lời nhận. Kính thưa các cụ, công, các bà, anh chị em thanh niên nam nữ, quan viên hai họ, qua sự tìm hiểu của hai cháu đi đến xây dựng hôn nhân, đến hai cháu về báo cáo với hai gia đình, thì được sự thống nhất cao của hai gia đình. Thì hôm nay ngày này tháng tốt, họ nhà trai các cụ, công, các bà có lễ hỏi cháu duyên thì về làm dâu con của các cụ, công, các bà, và cháu rể làm dâu con của các cụ, công, các bà, họ nhà gái chúng tôi. Để thay mặt cho gia đình, chúng tôi xin nhận lễ của các cụ, công, các bà để biến báo với tổ lượng cháu duyên xây dựng gia đình. Xin một lần nữa xin kính chúc các cụ, công, các bà, quan viên hai họ chơi chầu uống nước để mừng hạnh phúc cho các cháu. Xin trân trọng cảm ơn. Vừa là ngày nghiệp phúc trăm năm của hai cháu, cũng là nhân dịp đầu xuân năm mới. Ngày đầu tiên tôi xin được chúc sức khỏe tới toàn thể các cô, các ông, các bà, cô dì, chú bác cả hai bên mạnh khỏe, an khang thịnh vượng, một cuộc sống yên lành. Vừa qua và công tác ăn hỏi và nghi lễ đã được các cô đáp ứng, và chúng tôi xin chân thành cảm ơn, đã quá tốt đẹp. Tôi xin công bố tiếp tục là đến công việc là có một cái lễ xin dâu để các cô chứng kiến và chấp thuận cho chúng tôi, rồi để xin phép các cháu lúc đó mới lên để làm cái thủ tục coi thế là làm lễ gia tiên và đón dâu để cho nó đúng cái mùi trong đạn những nước nhiều bọt. Chấp thuận và chứng kiến cho gia đình chúng tôi, để cho gia đình nhà và
và còn một cái nghi lễ để tất cả các cụ hai bên chứng kiến cho sự kiện hạnh phúc trăm năm của hai cháu hôm nay. Tôi xin phép các cụ. Và đến giờ phút trọng đại này, tôi xin phép toàn thể các cụ và cho các cháu vào để làm lễ gia tiên và xong ra trình diễn các cụ và các con người. Nhau liền.
quê hương ta sống. Em theo anh đi về, về quê hương hữu tình. Đồng xanh như gái chưa con, lúa non xuân sao chào đón. Bầy chim nghệ sĩ khoe khoang, thấy em đua nhau hòa đàn. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ơi, quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời. Gió mát Tràng Thành, ôi gió mát Tràng Thành, dù tình ta như sóng dù con thuyền tình. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ơi, quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời. Tiếng hát ru em, ôi tiếng hát ru em, đưa tình ta như sóng lênh đênh thuyền tình. Toàn hai họ nhiệt liệt chúc mừng hạnh phúc cho hai cháu.
phúc cho hai cháu. Và xin phép các cô là các cháu được cùng về nước và cùng bà làm thành công thắp hương ước là uống nước trong vòng Và sau đây chúng ta sân hôn trường chúng ta lổ một tràng pháo tay thật to chúc mừng để cho cô dâu chú rể đã trở về Việt Nam. Và chúng ta sẽ chứng kiến hai bác trưởng đoàn nhà trai nhà gái và bố mẹ của cô dâu chú rể sẽ chứng kiến cho hai con của chúng ta là lễ trao nhẫn đính hôn. Xin trân trọng và kính mời. Chào anh chiếc nhẫn thiêng liêng trong ngày vui
trái tim. Giữ tình yêu dâng song thân yêu dấu. Tặng đó hoa hồng ngát hương. Giữ tình yêu chung vui với mọi người. Lòng bồi hồi sâu đến quá. Dàn tin say đắm với tình yêu. Từ nay đôi ta sẽ mãi mãi bên nhau, mãi mãi bên nhau trong cuộc sống. Vâng, cho vì nhiều ngày thời gian không cho phép nữa. Mời lần nữa ban tổ chức xin trân trọng kính mời một tác đại diện cho nhà gái lên phát biểu. Vâng, kính thưa các vợ và quan viên hai họ, cho đến giờ này hai họ đã thành công, tổ chức thành công cho đến vươn cho các cháu đến bây giờ là thành công. Để thay mặt cho nhà gái chúng tôi là xin cảm ơn sự tiếp đón nồng hậu của các cô công các bà quan viên hội nhà trai. Thế thì bây giờ nhà đoàn chúng tôi là xin phép trở về nhà. Trước khi trở về nhà thì xin kính chúc các cô công các bà và nhà trai khỏe mạnh hạnh phúc. Chúc hạnh phúc của các cháu trong năm hạnh phúc. Xin chân trọng cảm ơn. Đàn đâu rồi? Xin chân trọng cảm ơn. Và trước khi các cô phép trở về, chúng tôi kính chúc tất cả các cô rồi toàn thể các vị khách quý được lo được an mạnh khỏe hạnh phúc. Và cho tôi gửi lời hỏi thăm các cô bên nhà cuộc sống năm 2019 mạnh khỏe và thành đạt. Xin chân thành cảm ơn.